Bức thư đầu tiên. Cảm ơn Ben đã làm YouTube. Patum Thani, ngày 12 tháng 4 năm 2024. Ben yêu, mình viết bức thư này muốn bày tỏ sự công nhận, cảm kích, tự hào về Ben vì đã dám làm YouTube. YouTube là nền tảng mà Ben sử dụng nhiều nhất phải không? Ben có thể xem vlog cuộc sống hàng ngày, video truyền động lực, video hướng dẫn làm hoặc học gì đó, nghe nhạc và cả nghe podcast nữa. Gần như YouTube có tất cả những thứ Ben cần. Ben có nhiều tình cảm cho nền tảng này vì từ đây Ben đã học hỏi, mở mang kiến thức rất nhiều và dần dần Ben cũng muốn sản xuất nội dung trên đấy vì để ghi lại, chia sẻ góc nhìn, suy nghĩ về cuộc sống và hành trình phát triển của bản thân. Nếu như nội dung của Ben làm đến với người đang cần thì chặng đường này càng thêm ý nghĩa. Hồi cấp 3, du học là việc mà Ben rất thích. Xem không biết bao nhiêu video của du học sinh từ Mỹ, Anh, Đức đến Hàn, Nhật, Úc và mong muốn sau này sẽ được đi du học hệ cử nhân. Lúc đó có suy nghĩ rằng cuộc sống tại một thành phố nhỏ ở Việt Nam chẳng có gì hấp dẫn để quay cả. Để vài bữa được đi du học sẽ có nhiều thứ hay ho rồi vlog lại và đăng lên YouTube cũng được. Sau khi tốt nghiệp phổ thông, Ben có qua Nhật du học và làm chừng 4 năm. Và đúng thật cuộc sống ở bên đó rất hay ho. Nhưng Ben đã không hề làm bất kỳ cái gì trên YouTube vì nhiều lý do khác nhau. Nhưng lớn nhất có lẽ là chưa thực sự đủ đam mê hoặc chưa đúng thời điểm. Thôi thúc làm YouTube trong Ben ngày một lớn hơn khi qua thải du học. Cộng thêm là việc được truyền cảm hứng từ môi trường xung quanh như là bạn bè của Ben mở kênh YouTube và Ben rất thích những gì bạn đó làm. Thêm vào đấy, Ben được học hỏi rất nhiều về truyền thông, mạng xã hội. Tất cả cộng hưởng lại chỉ bắt Ben phải làm việc mà đáng lẽ ra 6 đến 7 năm trước Ben phải làm. Sau học kỳ 1 của năm nhất kết thúc, lúc chuẩn bị quay lại học kỳ 2, Ben đã tạo ra một kênh YouTube tên là Ben on Earth này đây. Nói là ngẫu hứng cũng đúng vì tự nhiên lúc đó cảm thấy là qua học kỳ 2 này mình nên làm YouTube đi nhỉ. Thế là tạo liền nhanh lắm, không có ngồi mà đắn đo suy nghĩ, cũng chẳng lắng lo sợ hãi gì nữa. Có cảm giác đã đến lúc Ben nên thực hiện những thứ mà Ben đã muốn làm từ lâu. Kết quả là một kênh baby ra đời. Thật sự đủ đam mê rồi đó ha. Khi mà năng lượng tích tụ đủ thì nó sẽ chuyển hóa thành dạng khác nhau. Giống như là hơi nước ngưng tụ đủ thì nó sẽ biến thành mưa. Trong trường hợp của Ben là khi mong muốn đủ rồi thì nó sẽ biến thành hành động. Đối với Ben là vậy. Khi được thúc giục đủ, Ben sẽ làm rất dễ dàng, không cần gượng ép gì nhiều. Nhưng một khi nó đã chưa chín thì có ép buộc nó cũng rất khó để thực hiện. Mà cho dù bắt đầu được đi nữa cũng sẽ kéo dài không được lâu. Ben làm YouTube vậy cũng đã được 2 tháng với 9 video rồi đó. Ban đầu cứ nghĩ mỗi tuần có một video vài phút thôi mà, chắc không khó lắm đâu. Nhưng khi thực sự bắt tay vô việc rồi mới thấy là không đơn giản như vậy. Việc tạo banner, ảnh bìa cho kênh thôi mà phải chỉnh lên, tải xuống, đăng lên, gỡ xuống mấy lần để làm sao cho nó vừa với cái khung hình có thể được hiển thị trên tất cả các thiết bị khác nhau. Rồi đến lúc quay phim, Ben cứ bản năng thấy cái gì được cái là lia cái máy quay. Để khi xem lại là bị rung, lắc, rất nhức đầu. Theo là thumbnail, cái ảnh mà bên ngoài một video á, bình thường chụp ảnh xong là up lên luôn chứ không có chỉnh sửa gì, nên cũng chỉ biết ghép mấy cái ảnh mà mình cho là thú vị nhất lại với nhau theo template có sẵn, rồi viết thêm mấy chữ nữa là xong cái thumbnail đấy. Và phần ăn tiền nhất của việc sản xuất nội dung đó là edit, biên tập video. Mấy cái kia đã trầy trật rồi thì có phần này là chìm nghiệm luôn. Mà ơi, nó nhiều, nó khó, nó phức tạp vậy trời. Thường thì một video mất khoảng 10 đến 16 tiếng để edit á. Phần này là phần khó nhất, mệt nhất, nhưng cũng là phần đặc sắc nhất. Nhìn là những khoảnh khắc đã quay thấy rất thú vị, chứ lúc quay chẳng có cảm xúc gì nhiều. Rồi khi mà thêm được cái hiệu ứng gì vô cái là cười kha kha, tưởng vậy là vui á. Từ quay, từ chỉnh, từ xem, từ cười một mình như con điên vậy đó.
Mặc dù lúc chỉnh video xong, bạn có xem lại để kiểm tra rồi, nhưng vẫn không tránh khỏi những sai sót, vì nó có quá nhiều thứ cùng diễn ra một lúc trên video mà hai con mắt không thể kiểm soát hết được. Nên là khi xem lại có gì mà chưa ổn á, mong mọi người thông cảm, hoặc có thể bình luận ở phần bên dưới kia để cho mình rút kinh nghiệm vậy ạ. Công đoạn cuối cùng là đăng video lên YouTube và tối ưu hóa SEO để nhiều người biết đến hơn. Đang khá hào hứng với phần này vì những việc nặng nhất đã xong rồi và video sắp được xuất bản. Yeah! Giai đoạn này khá tốn thời gian để nghiên cứu sao cho điểm SEO cao và làm cho video có thể tiếp cận được đến nhiều người xem hơn. Tất cả những phần việc trên bạn đều chưa từng làm trước đây bao giờ. Vừa mò vừa làm mà không ra nữa thì lên chính YouTube để hỏi cách làm về YouTube, nên tạo ra được một video nó mất rất nhiều thời gian. Chà, làm YouTube coi vậy mà cực ha. Đặc biệt là đối với một đứa trốn 6-7 năm trời không dám trôi mặt lên bởi biết bao nhiêu nỗi sợ chồng chất và cái gì cũng là lần đầu làm. Chẳng có gì dễ dàng, vậy mà vẫn ra video mỗi tuần được. Chắc chắn bạn đã phải cố gắng rất nhiều rồi. Giỏi lắm. Mỗi lần edit luôn tự hỏi tại sao bạn có thể kiên trì ngồi đến 2-3 giờ sáng để chỉnh từng dòng phụ đề làm SEO vậy chứ. Buồn ngủ lắm rồi mà vẫn ráng làm cho xong mới nhẹ gánh đi ngủ được. Nhưng mấy việc khác là bỏ cuộc từ lâu rồi, không nhận này được như thế này đâu. Chắc có thể lực nào đó thao túng bạn rồi phải không? Chứ đâu ra mà động lực dữ dội thế. Mình tự hào về bạn lắm, đã dám làm và sống theo sự mách bảo của trái tim. Ghi nhận sự nỗ lực, chăm chút từng video của bạn. Mình trân trọng việc bạn đang làm. Cứ tiếp tục tiến lên nhé. Giai đoạn đầu lúc nào cũng khó nhất cả. Làm nhiều rồi cũng sẽ quen tay thôi. Bạn cũng biết là những video đầu tiên luôn là những video tệ nhất mà phải không? Nên là đừng quá tạo áp lực cho bản thân mình là phải hoàn hảo. Dần dần chất lượng của video sẽ được cải thiện ấy mà. Tin rằng bạn sẽ có được những gì bạn mong muốn. Bạn đã vất vả nhiều rồi. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bức thư tiếp theo. Yêu bạn.